Hồng phấn. Thanh quỷ. Film was translated and narrated by M. 5 năm rồi. Cha. Mẹ. Chị. Thanh Vân đã trở về rồi. Lần trở về này, Thanh Vân nhất định sẽ tự tay lấy mạng kẻ thù. Vì 65 mạng người của nhà họ Bộ mà báo thù rửa hận. Kẻ nào chán sống rồi, dám đến địa bàn của tôi gây rối. Cút. Phong Nguyệt, bọn xúc sinh chúng mày. Mày là thứ khốn kiếp từ đâu ra? Mày có tin tao xử mày thành từng mảnh cho chó ăn không? Mở to mắt của mày ra mà nhìn. Rốt cuộc tao là ai? Tao cứ tưởng là ai, hóa ra là tàn dư nhà họ Bộ. Cái thằng khác cả nhà mất mạng. Sao hả? Ở ngoài lăn lộn không nổi nữa rồi, chuẩn bị về Ninh Thành ăn xin sao? Được thôi, không thành vấn đề. Chỉ cần mày quỳ xuống gọi một tiếng ông nội. Mày gọi 1 tiếng, tao sẽ cho mày 100. Mày gọi 10 tiếng, tao sẽ cộng thêm cho mày 100 nữa. Thế nào? Hoặc là mày không phải đến để quấy rầy bọn tao, mà là đến để gia nhập với bọn tao. Phong Nguyệt, anh xin lỗi. Tất cả là do anh đến muộn. Cứu con gái của chúng ta. Chúng ta có con gái rồi sao? Con gái ở đâu? Em nói cho anh biết. Phong Nguyệt. Mày dám đánh tao? Lấy mạng tên này cho tao. Thanh quỷ, Hồng phấn, ra tay. Bộ ra. Không, tổ tông Bộ. Cha tôi là người giàu nhất Ninh Thành. Chỉ cần anh tha cho tôi. Muốn tiền, muốn bao nhiêu tiền tôi cũng có thể đưa. Chẳng phải chỉ là mấy tên côn đồ có chút tiền bẩn thôi sao? Nói, con gái tôi ở đâu? Tôi không biết. Không biết. Nói. Cô bé bị Lương Đỉnh Côn. Cô bé bị Lương Đỉnh Côn đưa đến nhà họ Triệu rồi. Cái gì? Phong Nguyệt, em yên tâm đi. Lần này trở về, anh nhất định sẽ khiến những kẻ ức hiếp em phải trả giá. Chắc hẳn chư vị cũng biết, lão hủ đây từ 1 năm trước đã bị mù cả đôi mắt, mãi vẫn chưa tìm được giác mạc phù hợp. Vốn dĩ lão hủ không muốn tổ chức tiệc thọ này, nhưng thằng nhóc Vô Kỵ này rất hiếu thảo, nói rằng đã tìm được giác mạc, muốn nhân dịp tiệc thọ này tặng cho lão hủ. Lão hủ cũng không muốn làm phật ý nó. Đồng thời lão hủ cũng xin cảm ơn quý vị thân bằng cố hữu đã nể mặt đến tham dự buổi tiệc thọ của lão mù này. Có thể đến tham dự tiệc thọ của Triệu lão thái gia chính là vinh hạnh của chúng tôi. Sau này chúng tôi còn phải nhờ cậy Triệu lão gia và Triệu thiếu gia nhiều. Hôm nay những ai có thể đến phủ của bỉ nhân đều là bạn tốt của nhà họ Triệu tôi. Lão hủ tuổi đã cao, vẫn hy vọng các vị thúc bá có thể chỉ bảo thêm cho tiểu tử Vô Kỵ này. Triệu thiếu gia chính là người nổi bật trong thế hệ trẻ,
của Ninh Thành chúng ta. Những người như chúng tôi e rằng đều sẽ bị Triệu thiếu gia đánh mất mạng trên bãi cát mất thôi. Chư vị tiền bối cứ uống trước, tôi đi lấy quà mừng thọ của lão gia lên. Xin thất lễ một lát. Chúc mừng lão gia. Cô nhi nhà họ Bộ Bộ Thanh Vân mang theo 65 oan hồn nhà họ Bộ, 3.7416 vị anh linh đến tiễn Triệu lão gia đoạn đường cuối cùng. Bộ Thanh Vân dám đến đây gây rối. Tịch tịch. Hóa ra là tàn nghiệt của nhà họ Bộ. Phế vật như cậu, hôm nay dám đến chỗ lão hủ tôi đòi người. Tôi thấy cậu chán sống rồi. Triệu Chấn Xuyên, ông nghĩ kỹ rồi hãy nói. Nhà họ Triệu tôi có được thành tựu ngày hôm nay, lẽ nào lại sợ một mình cậu sao? Các người dám tiến lên một bước chính là đối địch với Thái Sơ Điện. Anh nghĩ anh là điện chủ của Thái Sơ Điện sao? Hôm nay là sinh nhật của Triệu lão gia. Cậu, tên thanh niên này thật sự quá không biết điều. Nhà họ Triệu, cậu không đắc tội nổi đâu. Anh có tin tôi bây giờ. Tịch tịch. Anh nghĩ đây là nơi nào? Làm tổn hại thể diện nhà họ Triệu chúng tôi, các người đừng hòng ai thoát được. Người đâu? Lấy mạng hắn cho tôi. Xông lên. Ông nội, lão già Triệu, con muốn đổi lấy giác mạc của tiểu quận chúa sao? Bây giờ tôi cho ông một nhát thì khỏi cần chữa trị nữa. Tất cả xông lên cho tôi, đứng ngây ra đó làm gì? Lấy mạng nó. Lấy mạng người rồi, mau chạy đi. Con cứ ở đây trước, cha sẽ quay lại ngay. Hồng Phấn, anh đừng qua đây mà. Anh đừng qua đây. Anh biết rõ mà, tứ đại gia tộc chúng tôi ở Ninh Thành chính là trời, chính là luật pháp. Tứ đại gia tộc, thả tôi ra. Cậu thả cháu trai tôi ra, nếu không tôi sẽ không khách khí với cậu đâu. Triệu Vô Kỵ, 10 năm trước anh cấu kết với người khác xâm hại tập thể một thiếu nữ chưa thành niên, khiến cô ấy bị liệt. 3 năm trước anh giả vờ súng cướp cò, cố ý lấy mạng một người. Một súc sinh như anh căn bản không xứng đáng được sống. Anh cho dù là rồng cũng phải nằm dạp xuống cho tôi. Nhà họ Triệu tôi không thù không oán gì với cậu. Nếu cậu vì con gái cậu, tôi hôm khác, không phải ngày mai tôi có thể dẫn Vô Kỵ đến tận nhà, đích thân xin lỗi con gái cậu. Không thù không oán. 65 oan hồn của nhà họ Bộ tôi, Thái Sơ Điện, 3.7416 mạng người. Ông dám nói là hoàn toàn không liên quan đến ông sao? Ông còn dám mưu toan với con gái tôi. Đây gọi là không thù không oán sao? Cậu đã làm gì cháu trai tôi? Thay nhà họ Triệu các người dọn dẹp môn hộ, thay người nhà tôi báo thù rửa hận. Cảm giác mất đi người thân yêu nhất chắc chắn không dễ chịu gì nhỉ. Trong vòng 7 ngày tôi muốn ông dẫn theo toàn bộ người nhà đến trước mộ nhà họ Bộ tôi tạ tội và nộp mạng. Nếu đến hạn mà không đến, tôi tự khắc sẽ phái người đến tận nhà lấy mạng toàn bộ các người. Đỗ Nhất Minh, quả nhiên không hổ danh là đệ nhất mỹ nhân Ninh Thành. Đáng tiếc lại không phải là xử nữ. Nhưng không sao cả, người nhà cô đã đưa cô đến giường của tôi, vậy thì tôi sẽ tận hưởng cho thật đã. Cô vợ trẻ này đây, đồ xúc sinh nhà anh thả tôi ra. Tôi khuyên cô vẫn nên ngoan ngoãn thân mật đi, nếu không tôi sẽ khiến cô không có ngày nào yên ổn đâu.
Cô là đồ rách nát bị vạn người cưỡi, còn giả vờ làm gì? Đỗ Nhất Minh, anh thả tôi ra. Anh làm vậy là phạm pháp đấy. Phạm pháp? Cô quyến rũ tôi một cách lẳng lơ như vậy, đây mới là phạm pháp chứ hả? Làm gì đấy? Tầng này thiếu gia của chúng tôi đã bao trọn rồi. Mau cút đi. Thiếu gia của các người họ Đỗ, biết là Đỗ thiếu gia rồi mà còn không mau cút. Hiểu lầm. Đó đều là hiểu lầm thôi. Chuyện đó hãy nói với Đỗ thiếu gia, tôi sẽ đưa người đi ngay lập tức, tuyệt đối sẽ không quấy rầy anh ấy nữa. Đi thôi, lại đây. Nguyệt Nhi ở đâu? Liên quan gì đến anh? Tôi là chồng của Nguyệt Nhi. Nếu tôi nhớ không lầm, 5 năm trước, hôn ước giữa anh và chị họ của tôi đã được giải trừ rồi phải không? Hơn nữa, nhà họ Lương chúng ta vẫn luôn giúp anh nuôi dưỡng đứa dã chủng kia. Tôi nói cho anh biết, tôi hy vọng đây là lần cuối cùng anh bất kính với con gái tôi, Tịch Tịch. Loại người như anh, kẻ ăn bám mà còn tỏ vẻ cứng rắn, tôi thấy nhiều rồi. Tránh ra, chán sống. Nói, bọn họ ở đâu? Tôi không dám nói. Không nói, tôi bóp anh mất mạng. Tôi nói, bọn họ đang ở phòng 888. Đỗ Nhất Minh, mày chán sống sao? Đồ khốn nạn nhà mày. Mày chính là cái thằng đàn ông hoang dã đó. Người đâu? Người đâu rồi? Mau ném tên này ra ngoài cho tôi. Không ai đến cứu mày đâu. Tao nói cho mày biết, mày không thể lấy mạng tao. Lấy mạng mày quá dễ dàng cho mày rồi. Mày không thể lấy mạng tao. Tao nói cho mày biết, trong nhà tao có người ở trên. Nếu mày còn dám động vào tao nữa, tao sẽ khiến mày và cô ta đều không được mất tử tế. Dám động vào người phụ nữ của bộ Thanh Vân tao, tao sẽ cho mày nếm thử mùi vị sống không bằng mất. Đừng. Không phải ý của tao. Là nhà họ Lương. Nhà họ Lương đã đưa cô ấy tới, không phải tao. Mày nói gì cơ? Phong Nguyệt, không sao. Anh vào trong một lát. Đây chẳng phải là Hoa Khôi của lớp chúng ta sao? Sao lại xa sút đến mức phải đi xe ôm thế này? Lần sau chắc cô phải đi xe buýt rồi nhỉ? Xe buýt thì thân thiện với dân chúng biết bao. Rất hợp với cô đấy. Cô ta là ai vậy? Trông mặt anh nghèo kiết xác. Không lẽ là bạn trai cô ta sao? Chắc có cơ bụng nhỉ? Có đường nhân ngư nữa. Chắc làm chuyện đó sướng lắm nhỉ? Nhìn hai người xứng đôi thế này, tôi giúp hai đứa giới thiệu một công việc nhé. Bây giờ nhiều phú bà đều thích Tiểu Bạch Kiểm, 200-300 nghìn một tháng, không thành vấn đề đâu. Cô bị điên sao? Tôi nhớ quan hệ giữa chúng ta hình như không thân thiết đến mức đó. Thanh Vân, chúng ta đi. Sao cô không giới thiệu cho tôi? Nhan sắc không tệ, nhưng mà gu thẩm mỹ thì không ra gì. Bạn cô, Đường Tinh Thần, không giới thiệu một chút sao? Đây chính là người tôi đã nói với anh, Hoa Khôi lớp chúng tôi, Lương Phong Nguyệt đó. Cô ấy thật sự rất giỏi trong việc giao tiếp với con trai, cho nên lúc đó rất nhiều người theo đuổi cô ấy. Tên là Lương Phong Nguyệt sao? Đúng vậy. Không lẽ anh cũng thích cô ấy sao? Sáng nay anh còn nói người ta là bé cưng đáng yêu nhất của anh mà. Vậy ra anh chính là bộ Thanh Vân. Đúng vậy. Không biết các hạ là vị nào? Thú vị thật.
có gì thú vị? Chẳng phải chỉ là một tên nghèo kiết xác sao? Anh xem hắn ta kìa, toát ra mùi nghèo hèn khắp người. Chính là tên nghèo kiết xác như vậy đã phế chân của tên đại ngốc nhà họ Tưởng, lấy mạng tên thiếu não nhà họ Triệu, còn hại lão Đỗ. Tuyệt tự tuyệt tôn, chỉ thiếu nước lật tung trời Ninh Thành lên thôi. Anh nói là hắn ta chính là Bộ Thanh Vân mà tứ đại gia tộc Ninh Thành chuẩn bị liên thủ đối phó sao? Không biết nói thì đừng nói. Đừng tưởng bản thiếu gia đã ngủ với cô 2 lần thì cô đã là thiếu phu nhân nhà họ Đường rồi. Đồ đàn bà hư hỏng, thiếu gia Đường tôi. Cô hãy nhớ kỹ cho bản thiếu gia đây. Nhà họ Đường tôi đời đời trung thành với đất nước. Tướng soái xuất hiện không ngừng, cho dù là thần vương gặp mặt cũng phải khách sáo, gọi một tiếng Đường lão tướng quân. Nhà họ Đường tôi còn cần phải liên thủ với người khác sao? Bộ Thanh Vân phải không? Anh cũng phải nhớ kỹ cho tôi. Anh ở Ninh Thành, thậm chí là ở Hoa Tư Quốc, người của nhà họ Đường không ai được phép chọc vào. Anh và nhà họ Lương cứ chờ mà nhận lấy sự trừng phạt của thiếu gia đây. Không cần cô giả nhân giả nghĩa, người kiêu căng ngạo mạn như đại tiểu thư nhà họ Lương đây, có phải là khinh thường tôi đi làm tình nhân cho thiếu gia Đường không? Tuy nhiên, dù sao cũng tốt hơn đại tiểu thư nhà họ Lương như cô ngồi sau xe mô tô bị gió thổi bay tóc. Phong Nguyệt không hề khinh thường loại người như cô, mà là với thân phận hiện tại của cô ấy. Cô ấy căn bản không cần phải thấy loại người như cô anh tính là cái thá gì. Một kẻ đã biến mất 5 năm, con rể ở rể nhà họ Lương. Diệp Hoan Hoan, cô chọn cuộc sống như thế nào không hề liên quan gì đến tôi. Tương tự, tôi chọn ở bên người như thế nào cũng không hề liên quan gì đến cô. Trước đây Bộ Thanh Vân vì cứu tôi đã làm thiếu gia nhà họ Tưởng và nhà họ Đỗ bị thương. Mặc dù bọn họ đáng bị như vậy, nhưng bất kỳ gia tộc nào cũng không phải là nhà họ Lương chúng tôi có thể chọc vào. Huống hồ hiện tại 4 gia tộc đang muốn liên minh lại để đối phó với nhà họ Lương chúng tôi. Thanh Vân, chúng ta về thôi. Là tôi đã suy nghĩ chưa được chu toàn. Phụ nữ luôn có tâm lý ganh đua. Chắc chắn là người phụ nữ vừa rồi đã khoe khoang sự giàu có một cách trơ trẽn, khiến Nguyệt Nhi không vui. Nguyệt Nhi yên tâm đi, những chuyện này anh sẽ giải quyết. Đi thôi. Đó là vị trí đại diện của tập đoàn Khắc Lợi Phu. Anh nói gì? Tôi nói đó là vị trí đại diện của tập đoàn Khắc Lợi Phu. Ngồi sang một bên đi. Khá có gan đấy. Một mình một ngựa đến đây. Không phải các người cầu xin tôi đến sao? Tôi không quan tâm hôm nay anh đến là vì cái gì, nhưng anh đã lấy mạng cha tôi. Tôi phải tự tay báo thù cho ông ấy. Đúng vậy. Tiểu tử nhà anh hôm nay đã đến thì đừng hòng sống sót bước ra ngoài. Coi như còn chút phong thái của tứ đại gia tộc. Vừa nãy anh không phải rất kiêu ngạo sao? Anh sao không ra tay đi? Kích tướng sao? Quả không hổ danh là tên ngốc của nhà họ Tưởng. Các người không phải đã mời ngoại viện sao? Tôi thực sự rất mong chờ muốn xem ngoại viện của các người làm sao thay các người báo thù rửa hận. Anh, tôi thế nào? Nhà họ Đường chúng tôi từ trước đến nay luôn là độc nhất vô nhị. Nếu các người cho rằng nhà họ Đường chúng tôi không đủ sức xử lý tên con rể ở rể nhà họ Lương này, vậy thì các người hãy mời ngoại viện của các người ra tay đi. Tôi thực sự rất mong chờ muốn xem ở Ninh Thành này ai có thể vượt qua nhà họ Đường chúng tôi mà chỉ tay 5 ngón chán sống. Anh nói thật không giấu gì, tôi chính là Quy tiên sinh của tập đoàn Khắc Lợi Phu. Bộ Thanh Vân, tôi nghe Tiểu Tam và Tiểu Thất nói qua chuyện của anh rồi. Nói anh từng thuê một số diễn viên
tự xưng mình là Trấn Thiên Thần Vương. The film was translated and narrated Thần by Vương đại nhân rộng lượng, không chấp nhặt với loại cặn bã như anh. Nhưng chúng tôi không thể không quản, để anh tùy tiện hủy hoại danh tiếng của Thần Vương. Nhà họ Đường chúng tôi, trong quân đội, cũng có người giữ chức vụ cao. Chưa từng nghe nói Ninh Thành có một vị thần vương nào cả. Tôi có thể mách nước cho các người. Đỗ Nhất Minh, anh có thể liên hệ với người phụ trách của anh xem sao. Alo, chào ngài. Tôi muốn xác nhận lại chuyện này với ngài. Không cần nghi ngờ, người đang ngồi trước mặt anh chính là Huy tiên sinh. Không thể nào, nhầm lẫn rồi sao? Hắn là con rể ở rể nhà họ Lương. Cả Ninh Thành ai mà chẳng biết. Tôi nhớ tổ tiên của các người có một câu nói rằng kẻ sĩ xa cách 3 ngày phải nhìn bằng con mắt khác. Đỗ thiếu gia thiển cận rồi, huống hổ Đỗ thiếu gia đã đích thân lĩnh giáo thủ đoạn của bộ tiên sinh. Alo, xác nhận xong chưa? Tôi nói cho các người biết, hôm nay tôi có thể tha cho các người, bởi vì khách sạn này là món quà tôi tặng cho vị hôn thê của tôi, và cũng là nơi sau này chúng tôi tổ chức hôn lễ. Tôi không muốn bị vấy bẩn xui xẻo. Anh thật sự coi mình là nhân vật lớn sao? Nơi này là địa bàn của Ninh Thành đấy. Thôi được rồi. Có chuyện gì? Về rồi nói. Lão già này nói cũng có lý. E rằng mấy người chúng tôi liên thủ cũng không phải là đối thủ của hắn. Chi bằng về nhà rồi tính tiếp. Hôm nay tạm tha cho anh. Kể từ khi nhà họ Triệu tôi phát triển đến nay, chưa từng phải chịu sự sỉ nhục lớn đến thế này. Mối thù này không trả, sau này Triệu mỗ tôi e rằng không chỉ không thể đứng vững ở Ninh Thành, mà còn không thể đứng vững trong Hồng Môn. Chú Triệu, ý của chú là chú đã tìm được cách báo thù rồi sao? Nhưng đối đầu trực diện thì không có cách nào. Chính vì không có cách hay nên mới bàn bạc với Hiền Chất đây mà. Nếu đã như vậy, cháu có thể cho chú Triệu một ý kiến. Vậy xin Hiền Chất hãy nói rõ hơn. Không biết chú Triệu còn nhớ chuyện nhà họ Bộ 5 năm trước bị diệt môn không? Người làm nên đại sự quả nhiên vẫn là Hiền Chất của ta. Nào, mẹ ơi, khi nào cha mới đến? Chắc là sắp đến rồi. Cháu gái lớn, cái người đàn ông của cháu ấy. Xem cái miệng của tôi này, ý tôi là cái người kia ấy mà. Sẽ không lại giống như 5 năm trước cho cháu leo cây nữa chứ? Em hai, lời này của em là có ý gì? Dù sao đi nữa, Nguyệt Nhi cũng là cháu gái ruột của em. Em không thể mong cho nó được tốt hơn sao? Bác gái cả. Không phải chúng cháu không mong chị họ được tốt. Mấu chốt là Bộ Thanh Vân kia, hắn có tiền án mà. Ai mà biết lần này sẽ xảy ra chuyện gì chứ? Hai cha con nhà các người đúng là chó ngậm ngọc không ra. Chẳng phải là thấy mẹ con tôi là cô nhi quả phụ dễ bắt nạt sao? Thôi đi. Hai cha con các người mỗi người bớt nói một câu. Cần gì phải chấp nhặt với quả phụ? Làm gì? Con dâu cả, con cũng đừng suốt ngày nhắc mãi chuyện cô nhi quả phụ, không ngừng nhắc nhở ta về bi kịch người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh. Tịch tịch. Cha ơi, con nhớ cha nhiều lắm. Cha cũng nhớ con. Chị họ, em nghe nói hôm nay Bộ Thanh Vân đến cầu hôn. Quy tắc ở Ninh Thành bây giờ là cầu hôn chỉ cần mang theo cái miệng thôi sao? Đúng vậy, Thanh Vân. Nếu cậu không có tiền thì đừng làm lỡ dở Nguyệt Nhi nhà tôi. Thanh Vân, tôi có thể đồng ý cho cậu kết hôn với Nguyệt Nhi, nhưng lễ nghi cần có thì không thể thiếu đâu.
Xin đại diện cho Tổng Giám đốc kiêm Giám đốc thiết kế, ngài Ba Vạn Đa Mỗ của trang sức Thác Lý Ni gửi tặng ngôi sao Thiên Nga. Xin mời cô Lương ký nhận. Ngôi sao Thiên Nga nổi danh ngang với viên Kha Y Nặc Nhĩ, được trưng bày tại tháp London. Thật hay giả vậy? Bác gái cả cẩn thận bị lừa đấy. Đúng vậy, chị dâu. Thác Lý Ni là thương hiệu gia tộc lâu đời nhất và là thương hiệu trang sức cao cấp trên thế giới, cũng là nhà kim hoàn được các hoàng gia hiện tại tin dùng. Hơn nữa, ngôi sao Thiên Nga còn là báu vật trấn tiệm của họ. Ngài Ba Vạn Đa Mỗ đã tuyên bố từ nhiều năm trước rằng muốn mua ngôi sao Thiên Nga không chỉ phải trả đủ tiền mà còn phải xem có hợp nhãn hay không. Chị nghĩ con rể của chị, hắn ta xứng sao? Hỗn xược. Niềm kiêu hãnh của trang sức Thác Lý Ni không cho phép bất kỳ ai chà đạp. Tôi đại diện cho trang sức Thác Lý Ni tuyên bố, kể từ giây phút này, trang sức Thác Lý Ni sẽ không còn thực hiện bất kỳ đơn đặt hàng nào với nhà họ Lương ở Ninh Thành nữa. Cô chỉ là một nhân viên quèn thôi mà, còn tưởng mình là ông chủ tiệm trang sức Thác Lý Ni thật sao? Nguyệt Nhi, em thật xinh đẹp. Nếu cậu thật lòng muốn kết hôn với Nguyệt Nhi thì nhà họ Lương tôi dù sao cũng là gia đình có tiếng tăm ở Ninh Thành. Lễ vật đính hôn này cũng không thể quá khó coi được. Đúng, Thanh Vân, cháu đã mua được ngôi sao Thiên Nga. Vậy lễ vật đính hôn cho Nguyệt Nhi chắc chắn sẽ không ít đâu, phải không? Mẹ, con và Thanh Vân thật lòng yêu nhau nên mới kết hôn. Mẹ làm như vậy khác nào bán con gái chứ? Bán con gái cái gì? Sau khi cha con qua đời, mẹ đã một tay nuôi nấng con, chăm sóc con khôn lớn, giờ lại còn trông non tịch tịch cho con. Mẹ không có công lao thì cũng có khổ lao chứ. Thanh Vân, cháu nói xem có đúng không? Nguyệt Nhi, con cũng biết mà, con không được lòng bà nội con. Ngay cả mẹ cũng bị họ coi thường. Giờ đã có cơ hội rồi, chúng ta phải cho họ thấy chúng ta có thực lực. Mẹ, bác gái nói rất có lý. Một mình bác đã nuôi Nguyệt Nhi khôn lớn, sau này lại còn giúp cháu chăm sóc tịch tịch. Cháu cảm ơn bác gái. Đừng chỉ nói lời cảm ơn suông. Hồng Phấn, thần vương đã đặc biệt chuẩn bị một căn biệt thự thiên hằng trị giá 800 triệu, khách sạn 5 sao IC, 8.880.000 tệ tiền mặt, cùng với ngôi sao Thiên Nga gửi tặng cô Lương làm lễ vật đính hôn. Xin mời cô Lương vui lòng nhận cho. Cái này là thật, cái này chắc chắn là thật. Tôi sắp giàu to rồi. Các người thấy chưa? Đừng lúc nào cũng dùng ánh mắt khinh thường người khác như vậy. Tôi nói này chị dâu cả, cậu ta nói gì chị cũng tin sao? Chị cũng đã sống gần hết nửa đời người rồi, sao lại ngây thơ đến thế? Cậu có ý gì? Khách sạn IC là danh thiếp của thành phố Ninh Thành chúng ta. Tất cả những nhân vật có máu mặt ở Ninh Thành đều có cổ phần trong đó. Cậu ta mua nổi sao? Đúng vậy. Con dâu cả, lời lão nhị nói cũng không phải là không có lý. Tiểu tử họ Bộ, không phải bà già này coi thường cháu, chỉ là khách sạn IC thực sự quá đặc biệt. Bà nội bác gái, trên trang chủ chính thức của IC có số điện thoại của họ, mọi người có thể gọi điện xác nhận một chút xem chủ tịch hội đồng quản trị của khách sạn rốt cuộc có phải là Nguyệt Nhi không. Xin chào, đây là khách sạn IC. Xin hỏi tôi có thể giúp gì cho quý khách? Xin chào, tôi muốn hỏi một chút, chủ tịch hội đồng quản trị của quý vị tên là gì? Xin hỏi ý của quý khách là gì? Ý của bà ấy là chủ tịch hội đồng quản trị của quý vị có phải tên là Lương Phong Nguyệt không? Tiên sinh, xin chào, chủ tịch hội đồng quản trị của chúng tôi là cô Lương Phong Nguyệt. Xin hỏi
Thanh Vân, cháu đừng để bụng nhé. Tính khí của hai cha con này cứ như trẻ con vậy. Bà nội khách sáo rồi. Thanh Vân, chuyện hôn sự của cháu và Nguyệt Nhi hôm nay đã được định đoạt rồi. Bà vui đến mức không để ý trời đã. Tối muộn thế này, con dâu cả đi dặn nhà bếp, tối nay xào thêm vài món nữa. Lát nữa ta sẽ uống vài chén với Thanh Vân. Thanh Vân, tối nay cháu cứ ở lại đây cùng Nguyệt Nhi bồi dưỡng tình cảm thật tốt. Tịch Tịch, tối nay con ngủ với bà ngoại nhé, đừng làm phiền cha mẹ. Đi nào, theo bà ngoại vào bếp. Đi thôi. Đại ca, như vậy là được rồi sao? Chứ không thì cậu còn muốn làm thế nào nữa? Vào trong cùng, hít thở chung, chung vận mạnh với cả nhà họ Lương sao? Đại ca, em sai rồi. Vậy bây giờ phải làm sao đây? Đi. Cái bà già đáng ghét, bây giờ mới biết dùng chính sách mềm mỏng sao? Tôi nói cho bà biết, muộn rồi. Nếu không phải vì tôi có thể kế thừa vị trí gia chủ của nhà họ Lương, làm sao tôi có thể chịu làm trâu làm ngựa trong nhà họ Lương suốt bao nhiêu năm nay? Trước đây tôi không đấu lại lão nhị, còn bây giờ tôi đã có chỗ dựa vững chắc như bộ Thanh Vân rồi. Mẹ ơi! The film was translated and narrated by M Media. Người đâu? Cứu mạng! Em thấy tin đồn trên mạng nói rằng anh là Quy tiên sinh của tập đoàn Khắc Lợi Phu. Là thật sao? Vì mọi người đều không tin tôi chính là Quy tiên sinh, vậy tôi sẽ nhân cơ hội này điều tra tứ đại gia tộc. Nhưng Nguyệt Nhi quá đơn thuần, không nên kéo cô ấy vào chuyện này. Vậy em nghĩ anh giống sao? Không giống. Mẹ ơi! Nguyệt Nhi! Sao vậy? Em hình như nghe thấy Tịch Tịch đang gọi mẹ. Nguyệt Nhi! Nguyệt Nhi ơi, em làm sao thế? Không ổn rồi. Tịch Tịch! Không thể vào, anh buông em ra. Đó là con gái em, là con gái mà em đã vất vả sinh ra. Anh để em vào. Nguyệt Nhi, em bình tĩnh lại đi. Nguyệt Nhi! Bộ Thanh Vân, mày nợ con gái mình 5 năm. Bây giờ con bé đang chờ mày đến cứu. Tịch Tịch! Tịch Tịch ơi! Con sao rồi? Tịch Tịch! Nguyệt Nhi! Tịch Tịch trúng độc nặng hơn ta, cần thêm một thời gian nữa mới tỉnh lại được. Mẹ! Mẹ nói thật cho con biết, Tịch Tịch đang yên đang lành, tại sao lại trúng độc? Nguyệt Nhi! Con đang nghi ngờ mẹ sao? Dù sao thì mẹ cũng là mẹ ruột của con mà. Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa. Nguyệt Nhi! Chất độc của Tịch Tịch chắc là không liên quan nhiều đến bác gái đâu. Bác gái? Nguyệt Nhi chỉ là lo lắng cho Tịch Tịch thôi. Ai mà không lo lắng chứ? Bộ Thanh Vân, anh nói cho em biết mấy năm nay rốt cuộc anh đã đi đâu? Tại sao vừa nãy anh lại nói chuyện này không liên quan đến mẹ em? Có phải anh biết điều gì không? Anh nói đi. Anh nói Nguyệt Nhi
Bộ tiên sinh đã làm theo lời dặn của ngài, mở hết cửa sổ và cửa ra vào trong nhà, rồi lão phu nhân và những người hầu trực đêm nay cũng đã được chuyển đến nơi an toàn rồi. Tôi biết rồi, chăm sóc họ thật tốt. Nào, Nguyệt Nhi, nào. Nguyệt Nhi, cho dù thế nào đi nữa, Tịch Tịch bây giờ đã bình an vô sự rồi, còn những chuyện khác sau này anh nhất định sẽ giải thích cho em. Hãy tin anh. Ninh Thành này cần phải được chỉnh đốn lại cho tốt. Bác Triệu, chúc chúng ta lại thu được báo. Ninh Thành của ngày mai lại là một nơi chính sự thông suốt, lòng người hòa hợp. Nếu như người hạo bộ kia thật sự là Chấn Thiên Thần Vương, sao ngài càng lớn tuổi lại càng nhát gan vậy? Nếu người họ bộ đó thật sự là thần vương, hắn ta hoàn toàn có thể để người của phủ nha ra mặt chứ, hoàn toàn không cần phải dây dưa với chúng ta. Hắn ta hết lần này đến lần khác tha cho chúng ta là vì sao? Bởi vì hắn ta không có khả năng đó. Đúng rồi, thuốc của thiếu gia Đường có hiệu quả thế nào? Chuyện này cháu không thể trình bày cho ngài nghe được. Chúng ta cứ xem tin tức sáng mai đi. Cha, người thấy chưa? Mối thù này cuối cùng cũng đã được báo, vì nhà họ Triệu chúng ta đòi lại công bằng. Đã điều tra rõ ràng chưa? Rồi, tứ đại gia tộc ở Ninh Thành để báo thù việc ngài lần trước sỉ nhục bọn họ. Vì vậy cái gì? Vì vậy muốn dùng thủ đoạn hạ độc để loại bỏ ngài và nhà họ Lương cùng lúc. Chỉ là không ngờ rằng lúc đó ngài không có ở nhà họ Lương, triển khai toàn diện, khiến tứ đại gia tộc biến mất khỏi Ninh Thành đi. Vâng. Thần Vương, đây là báo cáo xét nghiệm chất độc của tiểu quận chúa. Cái này là báo cáo xét nghiệm của chị gái ngài mà lần trước tôi đã lấy trộm từ bệnh viện. Giống như ngài đã đoán, chất độc mà hai người chúng phải là giống nhau. Được, tôi biết rồi. Tôi lo lắng có người đang nhắm vào chị gái tôi. Anh phái người âm thầm bảo vệ chị ấy đi. Vâng. Theo tin tức mới nhất từ đài chúng tôi, cái gọi là tứ đại gia tộc Ninh Thành, nhà họ Triệu, nhà họ Tưởng, nhà họ Đỗ, nhà họ Đường, trong vòng 1 tuần qua lần lượt tuyên bố phá sản. 4 gia tộc này đã lập nghiệp trăm năm tại Ninh Thành. Mối quan hệ giữa họ có thể nói là chằng chịt phức tạp. Từ trước đến nay luôn hỗ trợ và che đậy cho nhau, cùng vinh cùng nhục. Do đó, vụ phá sản lần này được coi là vụ phá sản lớn nhất trong lịch sử Hoa Tư Quốc. Đồng thời, những người đứng đầu tứ đại gia tộc và các lãnh đạo chủ chốt của các tập đoàn trực thuộc do liên quan đến các hành vi vi phạm pháp luật và kỷ luật ở các mức độ khác nhau đã bị khởi tố điều tra. Vậy rốt cuộc là ai đã gây ra sự diệt vong của tứ đại gia tộc Ninh Thành? Xin mời quý vị đón xem các bản tin tiếp theo của đài chúng tôi. Tướng lĩnh mà không có lệnh điều động, tự ý hành động là điều tối kỵ của thần vương. Nhưng vì nhà họ Đường đã phá sản rồi, ông nội đã ngã bệnh rồi, tôi tin thần vương nhất định sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Đường Chân Chân, cô nên hiểu rõ, là một quân nhân không tuân theo lệnh điều động, tự ý rời bỏ vị trí, bị xem là đại kỵ trong quân đội. Còn cô, Đường Chân Chân, với tư cách là một trong 12 vị đốc quân của Thái Sơ Điện, lại dẫn đầu vi phạm pháp luật và kỷ cương, đáng phải chịu tội gì? Thần vương, Chân Chân thật sự là không còn cách nào khác nên mới phải vội vã quay về ngay trong đêm để cầu xin ngài đó. Có chuyện gì quan trọng hơn việc bảo vệ biên giới sao? Thần vương, tôi tin rằng ngài đã biết nhà họ Đường đã phá sản rồi. Ông nội cũng vì thế mà đổ bệnh, hơn nữa còn bị lập án điều tra. Nhưng ông nội tôi từ trước đến nay luôn là người thích làm việc thiện, bố thí rộng rãi, ngài biết rõ điều đó mà. Thần vương, vậy nếu ta nói tứ đại gia tộc không có một ai vô tội thì sao?
Thần Vương, ngài nói vậy là có ý gì? The film was translated and Hữu narrated hộ pháp, by M. Media. chuyện này là sao? Nói đi. Bình thường anh nói nhiều lắm mà, sao tôi lại thảm thế này chứ? Đại ca chạy mất rồi, chỉ còn lại mình tôi thôi. Sớm biết thế, tôi đã không đi tìm Tiểu Hồng. Thật ra tôi chỉ là một tên lính quen, làm việc theo lệnh cấp trên thôi. Nói vào trọng điểm. Đúng, trọng điểm. Trọng điểm là Triệu nhị gia và thiếu gia Đường đã bảo chúng tôi đặt một số thứ ở nhà họ Lương. Nói rõ ràng, giấu thứ gì? Chuyện đó liên quan gì đến nhà họ Lương chứ? Lương Phong Nguyệt là vị hôn thê của ta, là con gái của nhà họ Lương. Ta cũng có một cô con gái tên là Lương Ân Tịch. Hiện tại con bé đang cùng Nguyệt Nhi tạm trú tại nhà họ Lương. Thần Vương, ngài nói vậy là có ý gì? Đốc quân Đường, xin hãy chú ý thái độ khi nói chuyện với Thần Vương. Thần Vương, chẳng phải Lương Phong Nguyệt đã hủy bỏ hôn ước với ngài từ 5 năm trước rồi sao? Có phải cô ta vì biết được thân phận của ngài nên mới muốn tham lam phú quý và quyền thế? Nhà họ Lương bọn họ từ trước đến nay vốn là loại người mưu đồ trục lợi. Cô ta căn bản không xứng với ngài. Đủ rồi. Xét thấy cô đã nhiều năm theo ta chinh chiến, lần này ta có thể không so đo với cô, nhưng ta không muốn nghe thấy lần thứ hai nữa. Nhưng tại sao cô ta lại? Ta nói đủ rồi. Phong Nguyệt hiện tại là vợ của ta. Ta không muốn nghe bất kỳ lời nào bất lợi cho cô ấy nữa. Cô còn chuyện gì nữa không? Nếu không có chuyện gì, lui xuống đi. Thuộc hạ xin cáo lui. Lương Phong Nguyệt rốt cuộc vẫn là người mà tôi không thể sánh bằng. Rốt cuộc thì tôi đang mong chờ điều gì chứ? Thần Vương, ngài có phải đã sớm biết Đường đốc quân Hồng Phấn cô đã vượt quyền rồi? Thuộc hạ biết tội. Đứng dậy đi. Đường đốc quân tuy đã theo ta tổng quân nhiều năm, lập vô số chiến công, nhưng dù sao cô ấy cũng chỉ là một nữ nhân yếu đuối. Có vài lời ta không muốn nghe thấy lần thứ hai. Đưa hắn xuống cho ta. Vâng. The film was translated and narrated by M. Media. Thuộc hạ bái kiến Thần Vương. Thanh quỷ, có phát hiện gì không? Thuộc hạ đến muộn. Nếu ông còn dám động đến Bộ Thanh Vân, ông có tin tôi sẽ ném ông vào lò thuốc không? Thuộc hạ không dám nữa. Thuộc hạ biết mình sai rồi, nhưng thuộc hạ thật sự không biết Bộ Thanh Vân là... Không, Bộ tiên sinh là người của ngài. Theo lời ông nói, vậy đại tế tư chẳng phải nên để ông làm sao? Thuộc hạ không dám. 4 đại gia tộc bị tiêu diệt, ông đã trốn thoát bằng cách nào? Có để lại dấu vết gì không? Là anh em Hồng Môn đã lấy thân mình thay thế và phóng một trận hỏa hoạn, không ai biết tôi còn sống. Vậy ông hãy ẩn mình thật kỹ đi. Đại tế tư, còn muốn giữ ông lại trọng dụng. Vâng. Thuộc hạ khấu tạ sự trọng dụng của đại tế tư. Người xác định mình đã nghe rõ chứ? Thuộc hạ xác định. Được. Ngươi lùi xuống trước đi. Tiếp tục theo dõi chị ấy. Có cần thuộc hạ làm thêm gì nữa không? Không cần. Tiếp theo, nếu có bất kỳ điều gì bất thường, lập tức báo cáo cho ta. Thuộc hạ đã rõ. Gần 100 năm nay, Hoa Tư Quốc và Vân Cảnh chiến tranh lớn nhỏ không ngừng. Mặc dù gần đây không xảy ra xung đột lớn nào, nhưng Vân Cảnh lại liên tục thực hiện những hành động nhỏ. Chị sao lại có thể liên quan đến người của Hồng Môn Vân Cảnh được chứ? Em theo dõi chị. Chị là chị của em, không phải là tội phạm nào cả. Chị... Em thật sự không có ý đó. Em chỉ lo lắng cho sự an nguy của chị thôi. Bây giờ em có phải đang nghi ngờ chị căn bản không phải là chị ruột của em, mà là một người thế thân không? Có cần đi xét nghiệm huyết thống để em khỏi phải lo lắng không?
Chị, em mau đi đi. Đi tìm Nguyệt Nhi của em mà yêu thương nhau đi. Đừng bận tâm sinh tử của chị. Chị chính là buông ra. 5 năm trước, chị bị thương nặng như vậy. Để chữa trị cho chị ấy, nhất định cần phải dùng thủ đoạn phi thường. Ít nhất người này phải có trình độ ngang ngửa với sư phụ mới đúng. Lúc đó sư phụ đã đưa tôi đi rồi. Vậy rốt cuộc ai đã cứu chị? Chị rốt cuộc là có nỗi khổ tâm bất đắc dĩ, hay là đang sợ hãi điều gì? Tại sao sau 5 năm, tính cách lại thay đổi nhiều đến vậy? Chị nghĩ xem, chúng ta đã lớn lên cùng nhau từ nhỏ. Em là người như thế nào, chẳng lẽ chị còn chưa biết sao? Thôi được rồi, chị. Chẳng lẽ chúng ta không nên trân trọng hơn từng ngày trong tương lai sao? The film was translated and narrated by M Media. Đã là người làm cha rồi, sao vẫn còn như một con khỉ vậy? Cho dù em có thành ông nội đi chăng nữa, thì ở chỗ chị, em mãi mãi là em trai. Sao vậy? Khoảng thời gian trước, nhà họ Lương bị người ta hạ độc. Tịch suýt chút nữa đã. Em thực sự rất sợ hãi. Em sợ bi kịch 5 năm trước tái diễn. Nhưng em càng sợ hơn. Được rồi, chị tin em là được chứ gì. Em không phải vẫn luôn muốn biết chị đang làm gì sao? Đi. Chị dẫn em đi xem một thứ. Tập đoàn Tân Thế Giới. Sao thế? Thanh Vân, lát nữa em nhìn thấy gì đi chăng nữa, cũng đừng cảm thấy kinh ngạc. Chị yên tâm đi. Em đây đã lăn lộn qua sóng to gió lớn rồi. Có chiêu trò gì, chị cứ việc dùng ra đi. Em còn tưởng chỗ chị giấu con quái vật thời cổ đại nào cơ. Sợ đến mức em nửa ngày không dám bước vào. Đây là 5 năm trước, nhà họ Bộ chúng ta gặp phải đại họa. Chị không những bị người ta xâm phạm, mà còn vì trúng độc. Tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. The film was translated and narrated by M Media. Cô tỉnh rồi sao? Ngài là ai? Người cứu cô. Cảm ơn ngài. Phải rồi, cô cứ ở đây dưỡng thương cho tốt. Lát nữa bảo mẫu sẽ đến chăm sóc cô. Em xin lỗi. Chị, để chị phải chịu khổ rồi. Lẽ ra em nên về tìm chị sớm hơn. Em không cần phải tự trách mình. Chị rất ổn. Ngài ấy là một người rất tốt, có lý tưởng, có hoài bão. Đối với chị cũng rất chăm sóc. Y thuật của chị, dưới sự chỉ dẫn của ngài ấy, có thể tiến bộ thần tốc. Vậy nên, đây là thứ chị nghiên cứu chế tạo sao? Đúng vậy. Đây là vũ khí mới nhất mà Tân Thế Giới bọn chị nghiên cứu phát triển. Nó có thể ngay lập tức tối đa hóa khả năng bùng nổ của con người. Chẳng lẽ loại thuốc nước này có độc? Chị nói thật cho em biết đi, sau khi uống loại thuốc nước này, có phải sẽ có di chứng nghiêm trọng, thậm chí là tử vong không?
Được. Hôm nay chị sẽ nói hết mọi chuyện cho em biết. Được. Người cứu chị, bọn chị gọi ngài ấy là lão cha. Chị đã nói rồi. Ngài ấy là một người có lý tưởng, có hoài bão. Bởi vì trên thế giới này đã phải chịu quá nhiều sự đối xử bất công. Vì vậy, ngài ta muốn tạo ra một thế giới đại đồng. Một thế giới mới cùng chung sống hòa bình. Ở đó, bất kể nam, nữ, già, trẻ đều có thể tận hưởng sự công bằng và chính trực thực sự. Chị nói những điều này là thật sao? Thanh Vân, em nói những điều này là có ý gì? Đây rõ ràng là lấy danh nghĩa vì dân làm chủ, nhưng thực chất là muốn khởi binh tạo phản. Nhưng trong nước lại không có bất kỳ sự điều động binh mã nào. Rốt cuộc là tôi chưa điều tra ra, hay là căn cứ quân sự của họ hoàn toàn không nằm trong nước? Mặc dù lý tưởng của hắn rất hoàn hảo, nhưng theo em thấy, một thế giới công bằng tuyệt đối là không tồn tại. Thanh Vân, em không biết đâu, thế giới mới sẽ khác biệt. Chính vì các em nghĩ rằng đó là chuyện không thể hoàn thành, còn ngài ấy lại dốc hết tâm sức cả đời để nỗ lực vì nó. Đây chính là sự vĩ đại của ngài ấy. Thế giới mới sẽ là một quốc gia lý tưởng. Chị e rằng đã bị tẩy não và thao túng rồi. Tôi không thể vội vàng lúc này. Chị, hắn ta đối xử với chị có tốt không? Rất tốt. Anh có cưới em không? Hôm nay em sao vậy? Sao đột nhiên hỏi câu này? Cứ như một người phụ nữ bình thường vậy. Em vốn dĩ là một người phụ nữ bình thường mà. Không có gì. 2 ngày trước em đã đi kiểm tra toàn thân, có dấu hiệu buồng trứng bị lão hóa. Em nghĩ nhiều rồi. Thôi, anh đi đây. Nhớ khóa cửa lại nhé. Tốt chứ, đương nhiên là tốt rồi. Nếu không tốt, làm sao chị có thể cam tâm tình nguyện ở bên anh ấy chứ? Anh ấy làm gì cũng nghĩ cho chị, cưng chiều chị như một cô gái nhỏ. Phải rồi, em còn nhớ khu mộ gia tộc của chúng ta, cái mộ giả của chị chứ? Em nhớ, ban đầu sau khi anh ấy cứu chị, để che giấu tung tích của chị, tránh bị kẻ thù truy sát, anh ấy đã lập một cái mộ giả cho chị ở khu mộ gia tộc. Nhưng vì chị bị thương quá nặng, cơ thể mãi không thể hồi phục, anh ấy thấy cái mộ giả đó không may mắn, nên đã phá hủy nó. Nhưng chị lại nghĩ cái mộ giả đó vừa hay có thể dùng để đánh lừa kẻ thù, nên anh ấy lại cho phục hồi nó. Em thấy có buồn cười không? Vậy thì tốt rồi. Thanh Vân, chị biết em hiện đang ở vị trí cao, dưới một người mà trên vạn người. Nhưng em và chủ công lại không có quan hệ huyết thống. Từ xưa đến nay, biết bao công thần, công lao quá lớn, khiến chủ lo sợ, bị chủ thượng nghi kỵ, cuối cùng đều không có kết cục tốt đẹp. Chị khuyên em, hãy tự lo liệu cho bản thân mình đi. Không, chủ công không phải là người như vậy. Thanh Vân, biết người biết mặt nhưng không biết lòng. Hiện tại hắn đang cần đến em, đương nhiên là vạn sự tốt đẹp. Nhưng một khi đao thương cất vào kho, ngựa thả về núi Nam thì sao? Một khi uy tín của em trong nước vượt qua hắn thì sao? Nếu không còn chiến sự nữa, em thà cởi giáp về quê, mang theo Nguyệt Nhi và Tịch Tịch, đi du ngoạn khắp thế giới. Thanh Vân, em nghe chị khuyên một câu đi, hãy gia nhập tân thế giới đi, được không? Chị trước đây luôn điềm tĩnh và chín chắn, làm việc gì cũng suy nghĩ kỹ càng, sao bây giờ lại cuồng nhiệt đến thế? 5 năm qua, rốt cuộc chị ấy đã trải qua những gì mà lại bị tẩy não nghiêm trọng đến mức này? Tôi phải ổn định chị ấy trước, rồi sau đó mới tính tiếp. Chị, đây không phải là chuyện nhỏ, em cần phải cân nhắc kỹ lưỡng. Thanh Vân, chị hứa với em, một khi tân thế giới được thành lập, chị sẽ để đại tế tư phong em làm đại tế tư kế nhiệm. Chúng ta cùng nhau cố gắng xây dựng một thế giới mới có trật tự. Tôi luôn cảm thấy đại tế tư luôn luôn lợi dụng chị gái. Thanh Vân, em là người thân duy nhất của chị trên thế giới này. Chị không thể nào lừa dối em, không thể nào hại em được. Em biết mà chị. Nhưng hiện tại em đang là Trấn Thiên Thần Vương,
Không thể nói gia nhập là gia nhập ngay được. Chị cho em chút thời gian, được không? Thôi được rồi chị. Đừng nói về chuyện này nữa. Lần trước chị bị trúng độc. Rốt cuộc là vì chuyện gì? Sao em lại đột nhiên nhắc đến chuyện này? Chị không phải đã khỏi rồi sao? Bởi vì người hạ độc chị. Hắn ta muốn hạ độc em. Không thể nào, điều này không thể nào. Cách đây không lâu, có người hạ độc ở nhà họ Lương. Em biết mục tiêu chắc chắn là em. Nhưng hôm đó, em lại không có ở nhà. Nhưng cũng chính vì thế, mẹ của Nguyệt Nhi và Tịch Tịch suýt chút nữa đã. Em nói gì cơ? Em nghi ngờ bọn chúng muốn giống như 5 năm trước, gây ra thảm án diệt môn nhà họ Bộ, lại gây ra một vụ thảm án diệt môn nữa. Không thể nào, điều này hoàn toàn không thể. Tại sao lại không thể? Chị, loại độc dược này tuy hiếm gặp, nhưng người muốn hại chị có thể có được, người muốn hại em đương nhiên cũng có thể có được. Thanh Vân, chị nói thật cho em biết, loại độc này là do chị trong lúc làm thí nghiệm tình cờ phát hiện ra. Chị cũng là do vô ý hít phải nên mới bị trúng độc. Sau này phát hiện độc tính của loại độc này quá mức quỷ dị, cho nên chị đã tiêu hủy nó rồi. Liệu có khả năng bị người khác giữ lại không? Không thể nào. Chị đã tận mắt thấy nó bị tiêu hủy. Lão cha, người của tứ đại gia tộc đã được lôi ra khỏi tay cảnh sát rồi. Người chịu tội thay cho họ cũng đã được đưa vào rồi. Làm tốt lắm. Có thể phục vụ lão cha là vinh hạnh của thuộc hạ. Tuy nhiên, có gì thì nói đi. Rõ ràng biết ta không thích những kẻ nói năng ấp úng, nhưng muốn khôi phục lại tứ đại gia tộc vinh quang như ngày xưa, e rằng đã không thể nữa rồi. Không nghĩ đến hậu chiêu mà cô đã dám ra tay sao? Ta mới đi có 3 năm. Những bản lĩnh ta dạy cô đã quên hết rồi sao? Lời dạy của lão cha, thuộc hạ suốt đời không quên. Thôi được rồi, hủy diệt hoàn toàn tứ đại gia tộc cũng được. Thứ nhất là để bọn họ một lòng một dạ trung thành với tân thế giới của chúng ta. Thứ hai là vừa hay kích động sự thù hận của họ đối với Bộ Thanh Vân. Chúng ta ngồi hưởng lợi ngư ông. Biết phải dùng thế nào rồi chứ? Thuộc hạ đã hiểu. Báo cáo thần vương, lần trước chúng ta lấy được thuốc thử của tân thế giới, báo cáo kiểm nghiệm đã có rồi. Một số thành phần không thể kiểm tra ra được. Qua thí nghiệm trên động vật cho thấy, loại thuốc này có thể trong thời gian ngắn tối đa hóa việc kích thích tiềm năng của con người, đồng thời gây ra sự cảnh giác quá mức, kích động đánh nhau và các hành vi bất thường như phóng đại. Một số bệnh nhân còn xuất hiện các tình trạng như suy giảm khả năng phán đoán, ví dụ như không thể cảm nhận được cơn đau. Đồng thời, loại thuốc này sẽ gây tổn thương không thể phục hồi cho tế bào và các cơ quan trong cơ thể con người, nghiêm trọng có thể dẫn đến suy giảm tuổi thọ. Thần vương, nếu loại thuốc này bị lan truyền ra ngoài, hậu quả sẽ khôn lường. Tân thế giới đây là muốn làm chuyện nghịch thiên sao? Chị, rốt cuộc chị muốn làm gì? Mật lệnh, tiến vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp 1. Rõ. Bộ Thanh Vân, biệt thự nhà họ Đỗ, tôi nhất định phải lấy mạng anh. Đây chẳng phải là Đỗ thiếu gia, công tử phong lưu của Ninh Thành, vung tiền như rác vì mỹ nhân sao? Cô là ai? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là tôi đến để đưa đồ cho Đỗ thiếu gia. Đây là thứ gì? Thứ có thể giúp anh trở lại làm một người đàn ông. Tôi tuy rằng bất học, vô thuật, nhưng lẽ thường cơ bản tôi vẫn hiểu. Anh quả thật bất học, vô thuật. Hoạn quan quyền lực Ngụy Trung Hiền thời Đại Minh đã từng khiến dương vật tái sinh. Cô nói là thật hay giả? Thuốc của tân thế giới, anh nói xem có phải là thật không? Vậy tại sao tôi lại chưa từng thấy loại thuốc này? Đây là loại thuốc mà tân thế giới vừa mới nghiên cứu ra. Đại tế tử cảm thấy anh là người có thể sử dụng được, nên mới bảo tôi mang đến cho anh. Anh muốn hay không thì tùy. Tôi muốn. Vậy các người cần tôi làm gì đây? Quả không hổ danh là thiếu gia của tứ đại gia tộc, quả nhiên thông minh. Đại tế tử đã nói, để bày tỏ thành ý của chúng tôi, lần này anh cứ dùng thuốc trước đi.
Nếu có hiệu quả, chúng ta sẽ bàn về hợp tác sau. Các người cũng biết đấy, nhà họ Đỗ chúng tôi đã bị tên Bộ Thanh Vân kia làm cho sụp đổ rồi. Bây giờ tôi cũng không có tiền đâu. Tiền sao? Tân Thế Giới căn bản không thèm để mắt đến chút tiền bạc của nhà họ Đỗ các anh. Nói một câu không sợ đắc tội với anh. Đối với đại tế tư mà nói, ngay cả tứ đại gia tộc cộng lại trước khi phá sản, ngài ấy cũng chẳng coi ra gì. Đại tế tư để mắt đến anh chẳng qua là vì cái gì? Vì chúng ta có chung một kẻ thù, Bộ Thanh Vân. Theo lời chị nói, Tân Thế Giới căn bản không chỉ là một công ty dược phẩm, mà là một tổ chức, thậm chí là một tổ chức khủng bố. Hơn nữa còn có mối quan hệ phức tạp với Vân Cảnh. Vân Cảnh, Triệu Diên Khánh, hắn ta làm gì ở đây? Không đúng. Thanh quỷ hồng phấn. Triệu trưởng lão, chi bằng chúng ta lấy mạng người phụ nữ này trước đi. Cậu là đồ ngu sao? Cả ngày chỉ biết đánh đấm sát diệt, làm việc không chịu động não sao? Việc chúng ta có thành công hay không đều nằm ở cô ta đấy. Bộ Thanh Vân quan tâm cô ta đến vậy. Chỉ cần cô ta còn sống, Bộ Thanh Vân mới mắc bẫy. Đến lúc đó, chúng ta mới có thể mặc sức xử lý. Triệu trưởng lão thật lợi hại. Đi. Hồng Phấn, có phát hiện gì không? Không có, thần vương. Tôi chỉ muốn nói rằng Triệu Diên Khánh là nhân vật cấp cao 14K trong tổ chức xã hội đen Hồng Môn của Vân Cảnh, có thể còn có liên hệ với người trong quân đội. Hắn ta không phải là người dễ đối phó. Được, tôi biết rồi. Thanh quỷ, chú ý an toàn. The film was translated and narrated by M Media. Khoan đã. Cuối cùng cũng đến rồi. Nguyệt Nhi. Đừng qua đây. Nguyệt Nhi, thần vương đều tại Hồng Phấn vô dụng. Không cần đâu. Thần vương, tôi biết nơi này. Bọn chúng đã giám dụ chúng ta đến đây, thì nơi này chắc chắn có mai phục. Nghe nói bên trong này cất giấu rất nhiều vũ khí mà năm xưa họ không kịp mang đi. Nếu tùy tiện đuổi theo, nhất định sẽ rơi vào tình thế khó khăn. Thần vương nói đúng. Hơn nữa, Hồng Môn xưa nay nổi tiếng với những thủ đoạn mờ ám. Có lẽ lão già họ Triệu kia đã sớm giăng bẫy, chờ chúng ta ở phía trước rồi. Thanh quỷ, chúng ta hãy bàn bạc kỹ hơn. Mục tiêu của bọn chúng là tôi. Chỉ cần tôi không mất mạng, bọn chúng nhất định sẽ xuất hiện lần nữa.
Ông có biết vì sao tôi bảo ông đi lấy mạng Lương Phong Nguyệt không? Thuộc hạ biết. Đã biết rồi. Vậy ông nói xem. Là để Bộ Thanh Vân ở Hoa Tư Quốc không còn vướng bận gì nữa, toàn tâm toàn ý gia nhập Tân Thế Giới, sau đó phục vụ cho Tân Thế Giới. Ông đã nhớ rõ như vậy. Vậy rốt cuộc ông đã làm những gì? Có phải ông muốn dùng Lương Phong Nguyệt làm mồi nhử, nhân cơ hội lấy mạng Bộ Thanh Vân không? Thuộc hạ không dám. Tôi thấy ông gan lắm đấy. Có phải ông muốn sau khi lấy mạng Bộ Thanh Vân lại trốn vào đại sứ quán Vân Cảnh, để tôi không làm gì được ông nữa không? Tôi nói cho ông biết, chuyện cảnh sát không quản được, chuyện quân đội không quản được, Tân Thế Giới đều có thể quản, đều dám quản. Bộ Thanh Vân đã luyện thành Vân Hoang Bát Mạch, chỉ có thánh nhân mới có thể đạt được đạo đó. Ông cái đồ làm việc thì chẳng nên trò chống gì, phá hoại thì thừa thãi. Ông có biết rốt cuộc ông đã hủy hoại điều gì không? Thánh nhân xuất thế, có thể làm nên đại nghiệp. Đồ không biết phép tắc, giữ lại không những vô dụng mà còn gây ra tai họa. Nguyệt Nhi, xin lỗi em, anh làm em đau rồi. Xin lỗi, là em đã liên lụy đến anh. Em nói gì ngốc nghếch vậy? Em không hề liên lụy đến anh. Ngược lại, là anh đã liên lụy đến em. Không phải đâu, là vì mẹ và bà nội em quá tham tiền, luôn muốn em dùng bản thân để đổi lấy lợi ích của tứ đại gia tộc Ninh Thành. Anh cũng vì em mà mới kết thù với họ. Nguyệt Nhi, nếu anh nói anh thật sự là Chấn Thiên Thần Vương, em có tin không? Em tin. Em tin rằng anh không phải người bình thường. Chính vì anh là Chấn Thiên Thần Vương nên mới có nhiều người luôn muốn lấy mạng anh như vậy. Còn em là vợ của anh, trong tương lai cũng sẽ phải đối mặt với nhiều nguy hiểm hơn, thậm chí còn phải cô độc một mình trong phòng trống. Em có sợ không? Em không sợ. Chỉ cần gia đình ba người chúng ta có thể ở bên nhau, em không sợ bất cứ điều gì. Vân Nhi, tôi cứu cô về đã được 5 năm rồi nhỉ? Vâng, lão cha. Tôi là người như thế nào cô rất rõ ràng mà. Chuyện tôi muốn trừ khử Lương Phong Nguyệt đã không thông qua sự cho phép của ngài ấy, nhưng đây là một người phụ nữ sẽ phá hỏng đại sự của chúng ta, không phải sao? Nào, qua đây. Vân Nhi, cô thân là dược sư của Tân Thế Giới, thân là cánh tay phải quan trọng nhất bên cạnh tôi. Hiện tại lại là lúc quan trọng nhất của Tân Thế Giới. Cô không lo nâng cao công hiệu của thuốc, ngược lại còn không thông qua sự đồng ý của tôi mà ra tay với người của Bộ Thanh Vân. Nếu Bộ Thanh Vân tập hợp toàn bộ binh lực của Hoa Tư Quốc để đối phó chúng ta, cô có bao nhiêu phần thắng? Tôi biết sai rồi. Vân Nhi, tôi đã cho cô thời gian 5 năm. Tân Thế Giới không có 5 năm để cô chờ đợi đâu. Cô có biết không, chiến binh biến dị tôi cần là loại một người địch lại trăm người, chứ không phải là loại 2 người liên thủ mà vẫn không đánh lại phế vật Bộ Thanh Vân. Con có tư cách gì để chống lại người ta? Đường lão gia tử, ngay cả
Nhà họ Đường ở thời kỳ đỉnh cao nhất cũng không phải là đối thủ của người ta. Huống chi là nhà họ Đường hiện tại. Con đừng không biết tự lượng sức nữa. Ai nói con muốn chống lại hắn? Cái đó gọi là hợp tác. Con biết hắn là ai không? Con biết mình trong mắt người ta là cái thứ gì không? Ông nội anh. Hai người đang nói gì vậy? Có phải trong mắt ông, con sẽ không bao giờ nói chuyện chính sự không? Có phải con chỉ có thể làm đại thiếu gia nhà họ Đường dưới cánh của ông thôi không? Con thật sự không hiểu nổi. Ông đã như thế này rồi, tại sao còn chưa chịu buông quyền? Được. Bây giờ con đã lớn rồi, cánh đã cứng cáp rồi. Ông ơi, ông sao vậy? Bác sĩ. Nguyệt Nhi, trong hai trường mẫu giáo này, em thích cái nào hơn? Em thấy trường thứ nhất tuy rằng khoảng cách khá gần, giáo viên tiếp đón cũng rất nhiệt tình, nhưng lúc nãy chúng ta đi vào, họ không làm tốt công tác an ninh bảo vệ, chỉ làm đăng ký đơn giản thôi. Nếu có người nào có ý đồ xấu, muốn làm gì đó với các bé, thì hậu quả thật không thể tưởng tượng nổi. Thật ra xa hơn một chút cũng không sao, nếu lái xe thì cũng không quá phiền phức. Vậy thì sau này cứ để anh phụ trách việc đưa đón Tịch Tịch nhé. Được. Thần Vương, tôi cầu xin ngài, xin ngài hãy cứu ông nội tôi. Cô bé, cô cứ đứng dậy rồi nói chuyện. Tôi không đứng dậy. Nếu Thần Vương không đồng ý, tôi sẽ không đứng dậy. Nếu như không phải quá phiền phức, thì anh cứ giúp cô ấy đi. Một đứa con gái nhà tiểu hộ bị gia đình bán tới bán lui, rốt cuộc có gì tốt chứ? Tôi kém cô ấy ở điểm nào chứ? Ông nội đã đổ bệnh rồi, vậy mà tôi vẫn còn nghĩ đến những chuyện này. Tôi thật là bất hiếu. Có một người quá lương thiện, làm vợ thì phải làm sao đây? Tôi không dám đảm bảo, nhưng vợ tôi đã lên tiếng rồi. Tôi có thể giúp cô đi xem bệnh cho ông nội cô. Thần Vương, chỉ cần ngài đồng ý, ngài nhất định có thể cứu ông nội tôi. Đây còn là Đường Bất Nghi từng hô mưa gọi gió đó, sao? Ông phải sống tốt đấy. Dù sao năm đó, những người cùng làm đại sự đều đã mất mạng hết rồi. Nếu ngay cả ông cũng không còn, thì ai còn có thể chứng kiến thế giới mới mà tôi tạo ra đây? Sau này, ông và tôi vẫn là cầu về cầu, đường về đường thôi. Mặc dù trước đây ông đã cứu mạng tôi, nhưng 5 năm trước tôi đã bất chấp sự phản đối của thiên hạ, giúp ông hạ độc nhà họ Bộ. Cũng đủ để trả hết ân tình của ông rồi chứ. Tại sao? Rốt cuộc là vì sao? Sao có thể? Sao lại như thế này? Người nhà của Thần Vương lại là do ông nội tôi lấy mạng. Tôi phải làm sao đây? Đường Bất Nghi, ông cũng được coi là một đời hào kiệt. Bây giờ Bộ Thanh Vân đang tàn sát cả nhà họ Đường của ông. Chẳng lẽ ông không muốn báo thù sao? Tôi, với tư cách là đại tế tư của tân thế giới, có thể giúp ông. Nhớ năm xưa, tôi đã tàn sát cả nhà họ Bộ, khiến 65 người vô tội của nhà họ Bộ mất mạng thảm. Giờ đây, cho dù là hậu duệ của nhà họ Bộ, đối với nhà họ Đường của tôi, truy sát tận cùng cũng chỉ là báo ứng mà thôi. Thật thú vị. Đường Bất Nghi, tàn nhẫn độc ác ngày xưa, lại cũng biết đến báo ứng rồi sao? Thật nực cười. Đời người chỉ vài chục năm. Tôi khuyên ông vẫn nên làm ít chuyện thương thiên hại lý, làm tổn thương người vô tội đi, để tích đức cho con cháu đời sau của mình. Ông Thần Vương, Thần Vương ơi, thuộc hạ không biết ông nội từng đối với nhà họ Bộ làm ra chuyện thập ác bất xá như vậy. Thuộc hạ không dám cầu xin ngài tha thứ cho ông nội. Thuộc hạ thề sẽ trung thành với Thần Vương.
để chuộc tội cho nhà họ Đường. Translated and narrated by M Media. Đây còn là Đường Bất Nghi từng hô mưa gọi gió đó, sao? Ông phải sống tốt đấy. Dù sao năm đó, những người cùng làm đại sự đều đã mất mạng hết rồi. Nếu ngay cả ông cũng không còn, thì ai còn có thể chứng kiến thế giới mới mà tôi tạo ra đây? Tiểu Thanh Vân, con phải học hành thật tốt đấy. Sau này hai thầy trò chúng ta cùng nhau kề vai sát cánh lập nên một thế giới mới nơi bách tính giàu có, dân chúng đồng lòng, đường không nhặt của rơi, quốc gia không có kiện tụng. Người này, dù là giọng nói hay dáng người, đều quá giống sư phụ. Nhưng 3 năm trước, rõ ràng là chính tay tôi đã ôm sư phụ nhập liệm. Ngày ấy quả thực đã không còn hơi thở. Nữ Bồ Tát. Người quả thật là nữ Bồ Tát của tôi. Nữ Bồ Tát, tôi đây. Đã có cảm giác đó rồi. Tôi thực sự có cái cảm giác đã lâu không có đó rồi. Cảm ơn, nữ Bồ Tát. Kiếp sau, tôi nhất định sẽ làm trâu làm ngựa cho người. Người bảo tôi làm gì cũng được. Người muốn lấy mạng tôi cũng được. Hãy nhớ lời anh nói. Khi cần dùng đến anh, tôi sẽ báo tin cho anh. Tôi Đỗ Nhất Minh lại có thể chấn chỉnh cùng phong rồi. Vân Nhi, được không? Lão cha ơi, ngài mau nhìn xem, tôi thành công rồi. Cuối cùng cũng thành công rồi. Tốt lắm. Tôi biết ngay, Vân Nhi nhà ta nhất định sẽ thành công mà. Tốt quá. Đoạn Bất Quy, anh đã cho tôi thời gian 5 năm. Vậy anh có biết tôi cũng đã cho anh thời gian 5 năm rồi không? Tôi thực sự không muốn đợi nữa. Quân ta vừa mới bắt đầu tiến hành điều động phòng tuyến biên giới thì Vân Cảnh đã đưa ra sự điều chỉnh tương ứng rồi. Ta không thể không nghi ngờ đã xuất hiện kẻ phản bội trong hàng ngũ chúng ta. Thần Vương, có một chuyện thuộc hạ không biết có nên nói hay không. Cứ nói đi, không sao cả. Thuộc hạ nghi ngờ Đốc Quân Đường, cô ta. Tại sao lại nghi ngờ như vậy? Thuộc hạ từng nghe thấy cô ta than phiền Thần Vương không cứu ông nội cô ta. Được rồi, các người lui xuống trước đi. Ta cần yên tĩnh một chút. Vâng. Thần Vương, ngài vì sao lại nghi ngờ Hồng Phấn? Hồng Phấn làm sao có thể phản bội quân ta, phản bội Thái Sơ Điện? Cô ấy coi đại tướng quân như cha ruột mà kính trọng. Hơn nữa, Thái Sơ Điện lại là tâm huyết cả đời của đại tướng quân. Không phải nghi ngờ, là xác định. Thần Vương, khi ta nói ra ai là kẻ phản bội, Hồng Phấn đã đẩy Đốc Quân Đường ra quá nhanh. Có lẽ Đốc Quân Đường thực sự đã từng than phiền sau lưng, nên Hồng Phấn mới nghi ngờ. Ta càng tin rằng sư phụ của nàng ta vẫn còn sống. Đây mới là nguyên nhân căn bản khiến nàng ta phản bội Thái Sơ Điện. Các người trong tuần qua chỉ làm được chừng này việc thôi sao?
Định chờ đến khi nào? Khi kẻ địch kéo quân đến dưới thành sao? Trương Hằng, anh đã đi theo ta bao nhiêu năm rồi? Cái vẻ mặt này của anh bây giờ trông giống phụ nữ thì đẹp lắm sao? Dược sư, tiềm năng của cơ thể con người là có giới hạn. Kích thích các tế bào thần kinh của cơ thể quả thực có thể khiến tiềm năng của cơ thể được nâng cao. Giống như một số quốc gia cho vận động viên dùng chất kích thích trong thời gian ngắn có thể tăng cường thể lực của họ. Nhưng hiện tại chúng ta nhìn từ các thí nghiệm lâm sàng hoặc là trên những con chuột thí nghiệm, có lẽ đã gặp phải nút thắt cổ trai rồi. Hiệu quả mà đại tế tự mong muốn không thể đạt được trong thời gian ngắn. Đồ vô dụng. Toàn bộ đều là đồ vô dụng. 3 ngày. Chúng ta chỉ có 3 ngày thôi. Vâng, chúng tôi sẽ dốc hết sức lực. Anh đi làm việc trước đi. Vâng. Khoan đã. Ta đi cùng anh. Anh dặn dò gia đình một chút. Vâng. Cha, để con xuống nhé. Cha ơi, có phải ngày nào cha cũng sẽ đến đón con tan học không? Đúng rồi. Cha không chỉ đến đón Tịch Tịch tan học, ngày mai cha còn đưa Tịch Tịch đi học nữa, được không? Được, cha là người cha tốt nhất trên thế giới này. Mẹ ơi, có phải ngày mai mẹ và cha sẽ đưa con đi học không? Đúng rồi, ngày mai mẹ và cha sẽ cùng đưa Tịch Tịch đi học, được không? Được. Bộ Thanh Vân, tôi đã từng nghĩ anh mới là người có thể kề vai chiến đấu, cùng nhau ngắm hoa với tôi. Kết quả là anh lại giống như tất cả những người đàn ông bình thường khác. Vì sắc đẹp mà ở bên một người phụ nữ như thế này, anh thực sự khiến tôi quá thất vọng rồi. Nhưng anh đừng quên, một người một khi đã có điểm yếu thì người đó sẽ không bao giờ có thể trở thành thần được nữa. Cho dù anh là thần vương, được mọi người kính ngưỡng, tôi xứng đáng với quốc gia, xứng đáng với chủ công, nhưng cuối cùng vẫn là có lỗi với vợ con mình rồi. Nguyệt Nhi, xin lỗi em. The film was translated and narrated by M Media. Xin hỏi vị tiểu thư này có phải đang đợi ai không? Tôi dù sao cũng coi như có ơn tái tạo với anh nhỉ. Sao anh lại ngay cả ân nhân cứu mạng của mình cũng không nhận ra? Nữ Bồ Tát lại xinh đẹp đến thế này, cứ như thể là Quan Thế Âm Bồ Tát. Thật vậy, thật xinh đẹp động lòng người. Đừng có lắm lời nữa. Cái này là cho anh. Vị nữ Bồ Tát này, mau nói cho tôi biết cô tên là gì đi. Tôi muốn lập cho cô một bài vị trường sinh. Bài vị trường sinh gì cơ? Tôi già đến thế sao? Không, tôi không có ý đó. Ý tôi là tôi thật sự không biết phải làm sao để báo đáp đại ân đại đức của ngài. Hiện tại có ngay một cơ hội đây. Vừa hay anh có thể báo đáp tôi. Ngài cứ tùy ý nói, dù có phải lấy mạng tôi cũng có thể dâng cho ngài. 8 giờ tối, đến chỗ này. Vâng, không thành vấn đề. Anh đi đi, tôi còn phải đợi người khác. Vâng. Chẳng phải là muốn lấy mạng anh sao? Sao thế, nhớ anh hả? Khoảng chừng nào anh về vậy? Anh sắp về đến nhà rồi. Hôm nay nấu món gì ngon thế? Không có gì cả, không có gì hết. Con gái anh nhất quyết đợi anh về ăn cơm chung. Nó cứ hỏi mãi, ba chừng nào về? Được rồi, anh về ngay đây. Thần Vương, nghe nói anh và hộ pháp tình như tay chân nhỉ? Hôm nay tôi sẽ cho anh tận mắt chứng kiến
cô ta mất mạng như thế nào? Thần Vương, ngài mau đi đi. Nếu tôi đoán không sai, mục tiêu của anh chắc hẳn là tôi. Quả nhiên là Thần Vương. Cũng thông minh đấy chứ. Thả cô ấy ra. Có chuyện gì? Cứ nhắm vào tôi đây. Thần Vương, tôi không đáng để ngài mạo hiểm thân mình. Đời này, được cùng ngài kề vai chiến đấu là hạnh phúc lớn nhất của Hồng Phấn. Hôm nay, cuối cùng có thể trở thành tiên phong chiến đấu cho ngài. Hồng Phấn đã mãn nguyện rồi. Hồng Phấn, đừng có trước mặt tôi diễn cái vở kịch xiến xẩm này. Vậy sao? Chỉ vì anh là thái giám, đời này không thể cùng phụ nữ âu yếm, nên anh ghen tị sao? Cút đi. Thần Vương, cô không sao chứ? Nữ Bồ Tát, sao lần này thuốc nước lại khác lần trước vậy? Đây là sản phẩm mới được nghiên cứu và phát triển của tân thế giới. Nó không chỉ có thể kích thích sự tái tạo của các bộ phận được chỉ định, đồng thời còn có thể kích thích sức sống của các tế bào thần kinh toàn thân. Quả không hổ danh là sản phẩm của tân thế giới. Nữ Bồ Tát, cô nói đi. Cô cần tôi làm gì? Tôi thì muốn anh làm gì đó. Đáng tiếc là anh không làm được. Nữ Bồ Tát, sao ngài lại sỉ nhục người khác như vậy? Tôi chỉ muốn lấy mạng Bộ Thanh Vân thôi. Đáng tiếc là tu vi của hắn quá cao. Tôi hoàn toàn không phải đối thủ của hắn. Ngài cũng có thù với hắn sao? Hắn ta đã phụ bạc tôi. Tôi đã 2 lần kết thúc thai kỳ vì hắn. Kết quả là bây giờ hắn lại ở bên tiện nhân nhà họ Lương kia, ân ân ái ái. Anh nói xem tôi có hận không? Tu vi của Bộ Thanh Vân quả thật rất cao, nhưng hắn cũng chỉ là phàm nhân thôi. Nếu hai chúng ta cùng nhau liên thủ thì chưa chắc đã không phải là đối thủ của hắn. Anh làm như vậy, sau đó cao, quả thực là cao thâm. Cô không sao chứ? Không sao là tốt rồi. Không sao là tốt. Chân Chân, Thanh Vân, em thích anh. Rất thích, rất thích anh. Đốc Quân Đường, cô đừng nói gì vội. Xe cứu thương sắp đến rồi, hãy giữ sức. Thanh Vân, anh hãy nghe em nói hết đã. Hồi nhỏ chúng ta đã từng gặp nhau. Lúc đó, ông nội anh đến nhà họ Đường để khám bệnh cho ông nội em. Hai chúng ta đã chơi rất vui vẻ. Ông nội còn nói muốn định hôn ước từ nhỏ cho chúng ta. Lúc đó tuy em còn nhỏ, nhưng nếu anh là người chồng tương lai của em bằng lòng. Chân Chân, cô đừng nói gì vội. Ngoan, được không? Thanh Vân, em vốn luôn nghĩ rằng chỉ cần em ở bên cạnh anh sẽ luôn nhìn thấy em và nhận ra những điều tốt đẹp ở em. Em có thể mãi mãi chờ đợi anh. Nhưng kể từ khi em biết ông nội là hung thủ lấy mạng người trong thảm án nhà họ Bộ, em đã biết chúng ta không còn cơ hội nào nữa rồi. Thanh Vân, em có thể cầu xin anh một chuyện không? Cô nói đi. Em biết anh sẽ không tha cho ông nội, nhưng anh trai em, anh ấy không hề tham gia. Anh có thể tha cho anh ấy không? Hãy để lại một người có thể tạo mộ cho em. Được. Tôi hứa với cô. Tôi hứa với cô rồi.
Anh có thể ở bên em. Thật tốt quá. Chân Chân. Chân Chân ơi. Chân Chân. Tu vi của tôi và Hồng Phấn tuy kém xa ngài, nhưng lại cao hơn người thường rất nhiều. Vì sao ngài lại có suy đoán như vậy? Chẳng lẽ so với chiến binh đột biến lần trước, thuốc của tân thế giới lại được cải tiến nữa sao? Không chỉ vậy, cậu cứ thử đoán mạnh dạn hơn xem sao. Trừ khi Hồng Phấn thật sự đã phản bội Thái Sơ Điện, phản bội ngài, khả năng là 90%. Thần Vương, vì sao ngài lại có suy đoán như vậy? Nếu cô ta không làm gì cả, ta cũng chỉ nghi ngờ cô ta thôi. Nhưng cô ta lại tự cho mình là thông minh, giả vờ để người của tân thế giới bắt cóc cô ta. Mặc dù người của tân thế giới đó đã sử dụng thuốc, nhưng với thực lực của cô ta, làm sao có thể dễ dàng bị khống chế như vậy được? Đằng sau chuyện này chắc chắn còn có ẩn tình khác. Vậy Thần Vương có tính toán gì? Nếu cô ta chỉ phản bội ta thì cũng đành chịu, nhưng nếu kẻ bị phản bội là Thái Sơ Điện, thậm chí là Hoa Tử Quốc, thì ta chỉ có thể gạt bỏ tình cảm cũ, vì nước mà trừ gian. Thuộc hạ sẽ lập tức đi làm. Không, trước tiên đừng đánh rắn động cỏ. Lần này ta phải lôi kẻ đứng sau lưng cô ta ra ngoài. Lão cha, sao ngài lại đích thân đến đây? Sao cô làm việc lại lỗ mãng như vậy? Nếu Bộ Thanh Vân phát hiện ra chúng ta, chẳng phải chúng ta sẽ thất bại sao? Lão cha, tôi chỉ là... Thôi đi. Rõ ràng biết ta không muốn nghe lời bào chữa và lý do. Nếu Bộ Thanh Vân bắt đầu nghi ngờ cô hãy nhanh chóng rút lui. Ta sẽ phái người đến tiếp ứng cho cô. Vâng, lão cha. Thần Vương, có chuyện gì tốt sao? Ta và Hồng Phấn lần trước gặp phải kẻ đã sử dụng thuốc của tân thế giới. So với trước đây, có vẻ như bọn họ đã cải tiến công thức rồi. Nó sẽ nâng cao tiềm năng của con người lên bao nhiêu, và sẽ gây ra lực tấn công lớn đến mức nào đối với quân đội ta. Loại thuốc này, nếu dùng cho người thường, thì chắc chắn sẽ vô cùng kinh người. Nếu xét theo mức võ lực trung bình của Thái Sơ Điện mà nói, thì chỉ có thể nói là chưa đủ để xem xét. Thần Vương, quả đúng như Hồng Phấn đã nói. Thanh Quỷ, truyền lệnh xuống. Giải trừ trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp 1. Chỉ cần duy trì trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp 2 là được. Vâng. Ngày sau nếu theo chí lớn ngút trời, dám cười hoàng sao chẳng phải trượng phu. Bộ Thanh Vân ơi, Bộ Thanh Vân, cậu khiến tôi quá thất vọng rồi. Nhưng cũng tốt, khỏi phải khiến chúng sinh lầm than. Vào đi. Thuộc hạ vô năng, xin lão cha trách phạt. Cô nói gì? Thuộc hạ vô năng. Hiệu quả của thuốc tân thế giới thế hệ thứ 8 vẫn không thể đạt được yêu cầu của ngài. Hiệu quả của thế hệ thứ 7 và thứ 8 đã tăng lên bao nhiêu? Sau khi thử nghiệm trên cơ thể người, một binh sĩ bình thường, sau khi dùng thuốc thế hệ thứ 7, có thể liên tục lấy mạng 38 người, rồi kiệt sức mà mất mạng trong thời gian 2 giờ 7 phút. Còn một binh sĩ bình thường, sau khi dùng thuốc thế hệ thứ 8, có thể một mình liên tục lấy mạng 72 người, rồi kiệt sức mà mất mạng trong thời gian 25 phút. Cậu nói xem. Bẩm lão cha, dưới sự dẫn dắt của dược sư đại nhân, thế hệ thứ 8 so với thế hệ thứ 7, điều được cải thiện lớn nhất không phải là tỷ lệ tiêu diệt, mà là thời gian phát huy tác dụng. Thế hệ thứ 8 có thể khiến người dùng ngay lập tức sau khi dùng bộc phát ra tiềm năng lớn nhất so với thế hệ thứ 7. Chỉ tăng thêm 7 giây. Nhưng 7 giây này, đối với quân nhân mà nói, đủ để ra đòn sát thủ trước. Rất tốt. Vân Nhi, đứng dậy đi. Cậu cũng đứng dậy đi. Vâng. Các người vất vả rồi, về tắm rửa, nghỉ ngơi một chút.
Vợ ơi, em vất vả rồi. Uống chút nước nóng đi. Ai là vợ anh chứ? Hai chúng ta cùng lắm chỉ là sống chung bất hợp pháp thôi. Em nói lời này anh không thích nghe đâu nhé. Được, anh gọi điện cho cục dân chính ngay đây, bảo họ chuyển đến cho anh. Giờ này mà người ta nhận được điện thoại của anh, không bị anh dọa mất mạng mới lạ. Em còn biết bây giờ đã muộn rồi sao? Em bây giờ trong mắt chỉ có công việc, hoàn toàn không có anh. Giờ anh lại thành ra người phải chịu cảnh cô đơn lẻ loi rồi. Có vấn đề gì sao? Chuyện này rất quan trọng, tốt nhất vẫn nên cẩn thận một chút. Vậy hai người cứ nói chuyện đi, tôi ra ngoài một lát. Nói đi. Đây là mật thư đại tế tư gửi cho quốc chủ Vân Cảnh. Mặc dù chúng tôi đã nhận được tin tức này từ hôm qua, nhưng vì tin tức này được viết bằng mật mã đặc biệt, dù các anh em đã giải mã suốt đêm, nhưng vẫn phải mất hơn 20 giờ đồng hồ. Xin thần vương thứ tội. Tốt lắm. Nếu đại tế tư này cấu kết với Vân Cảnh có ý đồ phản quốc, vậy Thái Sơ Điện của ta đương nhiên phải gánh vác trách nhiệm, trừ gian diệt ác vì đất nước. Thuộc hạ nguyện dốc hết sức mình, không sợ hy sinh ngoài chiến trận. Theo tin tức mới nhất vừa nhận được, thuốc của Tân Thế Giới lại được cải tiến. So với loại mà ta và Hồng Phấn đã gặp lần trước, loại này được cho là có sức bùng nổ mạnh hơn. Chỉ là hiện tại chúng ta vẫn chưa thể thâm nhập vào phòng thí nghiệm của Tân Thế Giới, không biết loại thuốc mới của họ có dược tính mạnh đến mức nào. Thần vương, thuộc hạ và Hồng Phấn đều đã học y thuật từ đại tướng quân, chi bằng chúng tôi lấy danh nghĩa ứng tuyển, cải trang thâm nhập vào đó. Cải trang? Anh định cải trang thế nào? Thần vương, chuyện nằm vùng này chi bằng để thuộc hạ làm đi. Thứ nhất, y thuật của thuộc hạ cao hơn thanh quỷ. Thứ hai, thanh quỷ quanh năm phụ trách ám sát, sát khí trên người quá nặng, rất dễ bị phát hiện. Chúng ta quen biết nhau bao nhiêu năm rồi? 14 năm, 7 tháng. Trong mắt ta, các người sớm đã như là em trai, em gái của ta rồi. Đặc biệt là sau khi nhà họ Bộ gặp phải đại họa, ta đã sớm coi các người là hai người thân duy nhất trên thế gian này. Ta không muốn thấy bất kỳ ai trong số các người phải chịu bất kỳ tổn thương nào. Thần vương, chỉ cần chiến tranh xảy ra, ắt sẽ có người phải hy sinh. Hồng Phấn là thuộc hạ của ngài, là đệ tử của Thái Sơ Điện, nguyện làm tiên phong, gánh vác trọng trách đi trước. Tốt, quả không hổ danh là đệ tử của Thái Sơ Điện ta. Hãy trở về an toàn. Thuộc hạ nhất định không phụ sự ủy thác nặng nề này. Thanh quỷ, truyền lệnh cho thập nhị vệ tiến vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp 1. Rõ. Lão cha. Cảm ơn, lão cha. Cẩn thận là trên hết. Hắn ta không phải người thường đâu. Tôi thấy hắn ta chỉ là hữu danh vô thực, khó mà xứng với danh tiếng đó. Lão cha, ngài quá đề cao hắn rồi. Được rồi, dù sao thì hắn cũng là thần vương lừng danh đấy. Quả thực có bản lĩnh. Hắn chẳng qua chỉ là may mắn hơn một chút thôi. Ngài mới là đại tướng quân lừng danh. Được rồi, đừng nịnh bợ nữa, mau chóng mang đồ về đi. Vâng. Lão cha, tôi có một vấn đề muốn hỏi ngài. Cô hỏi đi. Ngài sẽ cưới Bộ Xuân Vân sao? Cô đấy đúng là một cô gái nhỏ ngây thơ. Nếu không phải cô ta có chút bản lĩnh trong đạo dược, sao ta có thể vì muốn vĩnh viễn giữ cô ta bên cạnh ta mà lại diệt cả nhà họ Bộ? Nhưng ở Tân Thế Giới, ai cũng nghĩ rằng cô ta là bạn gái của ngài. Cô đấy rảnh rỗi thì đọc sách nhiều vào. Cô phải biết rằng để nắm giữ một người đàn ông, cách tốt nhất là nắm giữ dạ dày của hắn. Còn để khiến một người phụ nữ cam tâm tình nguyện thì là ngủ với cô ta. Hóa ra là vì tôi. Là tôi đã hại 65 mạng người của nhà họ Bộ. Tôi coi hắn là ân nhân cứu mạng của tôi, yêu hắn một cách mù quáng, làm những chuyện dơ bẩn vì hắn. Hóa ra tôi mới là kẻ đại ngốc. Thần vương, thuộc hạ gia nhập Tân Thế Giới trong thời gian quá ngắn, hiện tại vẫn chưa tiếp cận được tài liệu cốt lõi, nhưng thuộc hạ sẽ cố gắng hết sức. Người tiếp ứng ta sắp xếp cho cô. Nếu gặp nguy hiểm,
Hãy đặt an toàn tính mạng của cô lên hàng đầu. Đa tạ thần vương quan tâm. Thuộc hạ nhất định sẽ dốc hết sức mình. Vì thần vương, vì Thái Sơ Điện mà cống hiến. Tự mình chú ý an toàn. Vâng. Cậu nghĩ sao? E rằng người hồng phấn dựa vào ở tân thế giới có địa vị không hề thấp. Bản báo cáo thí nghiệm này, mặc dù mức độ cơ mật được kiểm soát vừa phải, nhưng nhân viên bình thường hoàn toàn không thể lấy được, trừ khi là thành viên cấp cao. Hơn nữa còn là thành viên cực kỳ cấp cao, thậm chí là thành viên cốt lõi. Cậu nói không sai. Với tu vi của hồng phấn và thân phận địa vị ở Hoa Tư Quốc, lòng trung thành đối với sư phụ và với Thái Sơ Điện, cần phải có sự cám dỗ lớn đến mức nào mới có thể lôi kéo cô ta phản bội. Thần vương, ý của ngài là tân thế giới đã phá vỡ quy luật phát triển sinh học, nghiên cứu ra được loại thuốc khiến con người trong thời gian ngắn kích thích tối đa tiềm năng trong cơ thể. Vậy có khả năng nào họ nghiên cứu ra một loại thuốc khiến người ta trong thời gian ngắn mất đi dấu hiệu sinh tồn không? Ý của ngài là đại tướng quân thật sự vẫn còn sống sao? Mới có mấy ngày không gặp, sao chị lại tiêu tụy đến mức này? Có phải vì hắn đối xử không tốt với chị ấy không? Sao thế? Giờ em mới phát hiện ra chị em cũng là một mỹ nhân sao? Đúng vậy. Chị của em là mỹ nhân đẹp nhất trên đời này, chỉ biết nói lời đường mật thôi. Thanh Vân, chị đã nghiên cứu ra được thế hệ thứ 8 của tân thế giới rồi đấy. Em có biết không? Cho dù là người thường, sau khi dùng loại thuốc này cũng sẽ ngay lập tức trở nên mạnh mẽ như cùng kỳ. Đại tế tử thông báo cho quốc chủ Vân Cảnh nguyên nhân có thể xuất binh, hóa ra là ở đây. Chị có biết chị sẽ khiến bách tính thiên hạ phải chịu đựng tai họa lớn đến mức nào không? Chị, loại thuốc nghịch thiên này sẽ khiến nhân gian gặp đại họa, tái diễn thảm kịch đổi con mà ăn. Chị có biết không? Biết. Chị đều biết. Nhưng Thanh Vân, em phải tin chị. Chị cũng không còn cách nào khác. Thanh Vân, có phải em cảm thấy chị không phân biệt thiện ác, trong lòng không có đại nghĩa, làm ô danh cả nhà họ Bộ Trung Liệt không? Đúng. Được. Chị sẽ cho em cơ hội cuối cùng để lựa chọn. Kể từ nay về sau, gặp nhau trên chiến trường chính là đối thủ. Sống hay mất hoàn toàn dựa vào bản lĩnh và vận may của mỗi người. Kể từ nay về sau, gặp nhau trên chiến trường không kể sinh tử, hoàn toàn dựa vào bản lĩnh và vận may của mỗi người. Rốt cuộc thì chị vì sao lại thay đổi tính tình lớn đến vậy? Bất kể chuyện gì xảy ra, lần này tôi nhất định phải bảo vệ tốt gia đình của tôi. Tốt lắm. Rất tốt. Quả không hổ danh là đồ đệ do ta dạy dỗ. Dùng quân cờ của ta cắm ngược lại vào bàn cờ của ta. Tốt lắm. Rất tốt. Hồng Phấn, cô đi theo ta bao nhiêu năm như vậy, sao vẫn còn ngu ngốc thế hả? Bị bộ Thanh Vân lợi dụng rồi. Vậy mà còn tự mãn nữa. Lão cha, thuộc hạ biết lỗi rồi. Thuộc hạ đối với ngài là một lòng trung thành. Hơn nữa, điều quan trọng nhất bây giờ là phải rời khỏi đây, bảo toàn thực lực của tân thế giới. Dọn dẹp một chút, xuất phát ngay bây giờ. Địa chỉ ta sẽ gửi cho cô.
Thuộc hạ bái kiến thần vương. Truyền lệnh cho thập nhị vệ, chuẩn bị xuất phát bất cứ lúc nào. Thấy lệnh như thấy bản vương. Nếu có kẻ nào chống lại, lấy mạng không tha. Rõ. Khoan đã. Lập tức phái người theo dõi chị của ta. Rõ. Bẩm báo thần vương, tân thế giới có dị động. Thuần thủ Liễu Thập Tam, đại tế tư sẽ xuất phát đi Vân Cảnh vào rạng sáng. Chuẩn bị đi. Khởi hành lúc trời sáng. Rõ. Đây là cái nơi quái quỷ gì vậy? Từ nhỏ tôi đã cùng ông nội hái thuốc ở đây. Ở đây, tôi có thể đảm bảo an toàn cho mọi người. Được. Dẫn đường. Thần vương, e rằng sẽ khó khăn đây. Ngọn núi này thực sự quá lớn. Bọn họ chỉ cần tùy tiện ẩn nấp, chúng ta căn bản không thể tìm thấy. Thần vương, xin ngài lập tức ra lệnh, lục soát núi đi. Liễu Thập Tam, ngươi ở lại đây tiếp ứng những người khác. Ta và Thanh Quỷ vào núi trước. Rõ. Đây là ký hiệu chị ta đã làm. Hồi nhỏ, chúng ta lên núi hái hoa rành chơi. Chị ấy sẽ dùng cái này để đánh dấu. Đi nhanh lên. Sư phụ, xin ngài tháo mặt nạ xuống đi. Con biết đó là ngài. Tiểu Thanh Vân, con quả nhiên không làm ta thất vọng. Thật sự là đại tướng quân. Sư phụ, tại sao? Tại sao hả? Con thân là Chấn Thiên Thần Vương, thực sự là dưới một người, trên vạn người. Chỉ cần con tiến thêm một bước nữa là có thể khai phá nghiệp đế vạn cổ, được trăm đời tôn kính. Chẳng lẽ con chưa từng nghĩ đến sao? Không. Chẳng lẽ con không biết vị chủ công mà con hết lòng trung thành chẳng qua chỉ là một vị vua trung dung. Giữ thành thì tạm được, nếu nói đến việc mở mang bờ cõi, hắn ta chỉ là một kẻ vô dụng. Đại tướng quân, ngài. Sư phụ, đây là lần cuối cùng con gọi ngài như vậy. Con tổng quân, là vì từ nhỏ con đã kính ngưỡng ngài, kính ngưỡng tất cả những người vì nước tận trung. Những trung liệt lấy ra ngựa bọc thây, hay cho một Chấn Thiên Thần Vương, hay cho một lòng vì nước tận trung. Ta luôn có một câu hỏi. Nếu năm xưa ngài đã diệt cả nhà ta, cuối cùng tại sao lại cứu ta? Phải rồi, tại sao ta lại cứu con? Con xem bây giờ, con đã ép ta tiến thoái lưỡng nan. Phía sau có truy binh, bởi vì nếu không có con, e rằng sẽ quá cô đơn. Ta 17 tuổi tòng quân, cả đời chưa từng bại trận. Còn là một hạt giống tốt, cho nên ta muốn xem thử đệ tử do chính tay ta dạy dỗ có thể đánh bại ta hay không. Hôm nay là cuộc chiến giữa sư đồ chúng ta, bất cứ ai cũng không được phép can thiệp. Hồng phấn, năm đó đại tướng quân đã đưa chúng ta từ cô nhi viện về, lại đưa chúng ta vào quân đội, cùng nhau nương tựa đi qua 20 năm. Tôi nhường cô 3 chiêu, coi như là kết thúc tình anh em của chúng ta. Bộ Thanh Vân, tôi không yêu nhầm người. Anh vẫn là Chấn Thiên Thần Vương, mưu tính không sót một ly, thua dưới tay anh. Tôi không,
mất không hối tiếc. Hồng phấn. Đợi khi chuyện của thần vương xong xuôi, tôi sẽ đưa cô về nhà. Đoạn Bất Quy. Thanh Vân, chị không cho phép. Bất Quy, anh sẽ cưới tôi chứ? Đã đến lúc nào rồi mà cô còn hỏi câu này? Thanh Vân, em biết vì sao chị không cho phép em ra tay không? Bởi vì bất kể Bất Quy là đại tướng quân hay đại tế tư, em đều không thể phủ nhận em là đệ tử của hắn. Một ngày làm thầy, suốt đời làm cha. Chị không thể để em mang tiếng. Còn lấy mạng cha là cô, là tôi. Tiện nhân, cô đã hạ độc tôi. Đời này của tôi, sai lầm lớn nhất đã phạm phải chính là yêu phải anh. Cô đã biết rồi sao? Đúng, tôi đã biết rồi. Tôi biết anh vì muốn lợi dụng y thuật của tôi để phục vụ cho anh, đã tàn sát 65 mạng người nhà họ Bộ tôi. Tôi cũng biết anh vì muốn mưu phản cướp ngôi, cấu kết ngoại bang, khiến Thái Sơ Điện 3.7416 vị trung liệt sĩ phải đổ máu nơi chiến trường. Tại sao tôi không thể lấy mạng anh? Không ngờ tôi tính toán cơ mưu, cuối cùng lại mất mạng dưới tay phụ nhân. Kế hoạch của tôi không thành là do thiên mệnh. Muốn lấy mạng hay muốn làm gì thì tùy cô. Đoạn Bất Quy, tôi đã từng thật sự rất yêu anh. Mặc dù tôi biết anh không yêu tôi nhiều đến thế, nhưng tôi cũng cam tâm tình nguyện vì anh gánh chịu mọi lời nguyền rủa của thiên hạ. Nhưng trước mối thù nước, nợ nhà, tôi không thể tự lừa dối bản thân. Chị ơi! Mẹ ơi! Tại sao chúng ta phải cúi chào họ? Bởi vì họ là cô và dượng của Tịch Tịch, cũng là những người thân thiết nhất của cha con. Chị! Sao chị lại ngốc đến thế? Hắn không xứng đáng. Hắn thật sự không xứng đáng. Thanh Vân, tình yêu không có lý lẽ. Có lẽ chị của anh còn đau khổ hơn anh. Nếu không thì chị ấy đã không lựa chọn cách này để ở bên Đoạn tiên sinh. Nếu không phải là di nguyện của chị ấy, anh căn bản sẽ không thu liệm cho hắn. Anh cũng đã nói rồi, đây là di nguyện của chị anh nên tôn trọng mới phải. Hơn nữa, hiện tại Đoạn tiên sinh đã là rể ở rể của nhà họ Bộ. Hắn là người nhà họ Bộ. Anh biết, anh chỉ... Thôi được rồi, anh cứ coi như là một việc vui vẻ vì chị gái anh, được không? Nguyệt Nhi, cảm ơn em. Chị có thấy không? Em và Nguyệt Nhi, Tịch Tịch sẽ mãi mãi hạnh phúc, vui vẻ sống bên nhau. Hy vọng chị ở bên kia cũng vậy. Thanh Quỷ bái kiến thần vương. Vương phi, sau khi Bộ tiên sinh mua lại khách sạn IC này, đã tìm nhà thiết kế để thiết kế lại. Ngài xem còn chỗ nào chưa hài lòng không? Alo. Biết rồi. Thần vương, tổng bộ gửi mật báo đến, nói rằng Vân Cảnh
đang tiến hành. Điều động quân sự quy mô lớn. Ta biết rồi. Sau 5 phút nữa, chúng ta xuất phát. Rõ. Thuộc hạ sẽ đi sắp xếp ngay. Nguyệt Nhi anh, em hiểu. Kiếp này chỉ có thể hẹn với non sông, không thể hẹn với người. Nguyệt Nhi, xin lỗi em đùa anh thôi. Điều anh bảo vệ là tất cả bách tính của Hoa Tư Quốc. Còn em cũng là một phần trong hàng ngàn hàng vạn người đó. Em sẽ đợi anh trở về. Nguyệt Nhi, cảm ơn em. Bộ Thanh Vân, anh nhất định phải sống sót trở về đấy. Anh còn nợ em một hôn lễ mà.